The size of the dog. The 800-meter race is possibly the most intense competition in track and field. Part sprint, part endurance race, this distance taxes the body, bone, lungs, and the will every step of the way. This is really true in the last 400-meter lap when your body is running on empty, and especially in the last 200-meter sprint to the tape when you often have nothing left but the will to win. I had trained for track virtually my entire school career, and now as a college senior, I was on the verge of being selected for the Canadian National Olympic track team. I needed just one more win at regional level to cement my place at the National Olympic Trials. I had started racing at age 10 in an annual Girl Guide competition, easily leaving the field behind in a 200-meter race. My father, who was a former university decathlete, took me under his wing and started to coach me on weekends. As I grew, these practice sessions became twice weekly, 4 times a week, and eventually 6 days a week to hone my conditioning to perfection. Dad allowed me Sunday off, initially to go to church, and then simply to rest and recover to do it all again the next day. Dad had always emphasized the character-building aspect of sport, and how the discipline and the will to win was so vital to every aspect of life. Tess, his nickname for me is Teresa, he would say, it's not the size of the dog in the fight, it's the size of the fight in the dog, in reference to the importance of the will to win. He mentioned fairness and integrity from time to time as well. Mostly in the context of not letting my head get too big. As I continued to win races at district, city, and county level, we had a pre-race routine. Dad would ask, "What are your legs?" I would reply, "Steel springs." He would go on, "What are the springs going to do?" My response was always, "Propel me down the track." The routine would finish with the last question, "Now what are you going to do, Tess?" "I am going to win." We would end the routine with a high five, and Dad'd shout, "Go get it," meaning the gold medal of course. By the time I turned 16, I was invited to the provincial trials. I just missed making the Nova Scotia provincial track team by 0.02 of a second against Amy Johnson, a track star at Halifax Senior High. Amy was a year older, and easily a head taller than I was at the time. I think that I had surprised her with how close our finish had been. I anticipated some sort of acknowledgement from her and raised my hand for a high five beyond the finish line. What I received was a curt, "Too bad" runt. As she walked over to join the other members of the newly formed provincial track team, I was heartbroken, as I had really internalized the positive self-talk. I did not think it possible that I would lose, but many of the other girls were 3 or 4 inches taller than me, and I just could not keep pace with the best runners in that group. Dad met me in the parking lot after the trial and asks, "Did you get it?" I shake my head, biting back tears. "Don't worry, Tess," he says, "remember it's not the size of the dog that counts." At age 17, I had had a growth spurt, and at 5 feet 9½ inches, I towered over most of the other girls. The added height, i.e. leg length, and muscle paid dividends. I won every race in my final year of high school at Annapolis Valley High and won a scholarship to Arcadia University, just an hour from home, when I graduated in late June. I was happy with this opportunity as it kept my parents out of my hair yet allowed me to go home from Mom's cooking whenever I wanted. My parents would even come to track meets on the weekends if their schedules permitted. By September of that year, I was a freshman at Arcadia University, my parents' alma mater. I allowed myself a bit of indulgence in the party scene to make new friends, but more than anything else, I trained every day. Despite this effort, I had so-so results, often finishing in the top 5, and occasionally bringing home a bronze medal. My dad never lost faith in me, and he continued with the positive self-talk at every opportunity, sprinkling in little tidbits on the importance of integrity in victory and kindness in defeat. When the term ended in May, I started a dream summer job at the Kentville Agricultural Research Station, which allowed sufficient time to train before or after work. Unfortunately, not aspect of this wonderful summer worked in our favor as my dad, who was only 46, contracted COVID-19.
He died in hospital in Halifax, surrounded by medical staff in personal protective equipment, and without our being able to say a proper goodbye. It goes without saying that I was a hot mess emotionally throughout August and September without my coach and biggest fan. I started my sophomore season slowly, still in a bit of a funk over Dad. I began to talk through our routine by myself in the corridors of changing rooms. Kích thước của con chó, cuộc đua 800m có thể là cuộc cạnh tranh khốc liệt nhất trong lĩnh vực điền kinh. Phần chạy nước rút, phần chạy sức bền, khoảng cách này đánh thuế vào cơ thể, xương, phổi và ý chí trên từng chặng đường. Điều này thực sự đúng trong vòng chạy 400m cuối cùng khi cơ thể bạn đang chạy trên mặt đất trống rỗng, và đặc biệt là trong 200m nước rút cuối cùng khi bạn thường không còn gì ngoài ý chí chiến thắng. Tôi đã luyện tập cho môn điền kinh gần như toàn bộ sự nghiệp ở trường của mình, và bây giờ là sinh viên năm cuối đại học, tôi sắp được chọn vào đội tuyển điền kinh Olympic quốc gia Canada. Tôi chỉ cần một chiến thắng nữa ở cấp khu vực để củng cố vị trí của mình tại các kỳ Olympic quốc gia. Tôi đã bắt đầu đua năm 10 tuổi trong một cuộc thi gơ gui hàng năm, tôi dễ dàng bỏ lại sân sau trong cuộc đua 200m. Cha tôi, người từng là một cựu vận động viên đại học, đã dìu dắt tôi và bắt đầu huấn luyện tôi vào cuối tuần. Khi tôi lớn lên, những buổi luyện tập này trở thành 2 lần một tuần, 4 lần một tuần và cuối cùng là 6 ngày một tuần để trau dồi điều kiện của tôi đến mức hoàn thiện. Bố cho phép tôi nghỉ chủ nhật, ban đầu để đi nhà thờ, sau đó chỉ đơn giản là nghỉ ngơi và phục hồi sức khỏe để làm lại tất cả vào ngày hôm sau. Bố luôn nhấn mạnh khía cạnh xây dựng tính cách của thể thao, và cách kỷ luật và ý chí chiến thắng là yếu tố quan trọng đối với mọi khía cạnh của cuộc sống. Ted, biệt danh của anh ấy đối với tôi là Teresa, anh ấy sẽ nói, đó không phải là kích thước của con chó trong cuộc chiến, đó là kích thước của cuộc chiến với con chó, liên quan đến tầm quan trọng của ý chí chiến thắng. Anh ấy cũng đề cập đến sự công bằng và liêm chính theo thời gian, chủ yếu là trong bối cảnh tôi không để cái đầu quá lớn khi tôi tiếp tục giành chiến thắng trong các cuộc đua cấp quận, huyện và thành phố. Chúng tôi đã có một thói quen trước cuộc đua. Bố sẽ hỏi, chân của bạn là gì? Tôi sẽ trả lời, lò xo thép. Anh ấy sẽ tiếp tục, các lò xo sẽ làm gì? Câu trả lời của tôi luôn là đẩy tôi xuống đường. Quy trình sẽ kết thúc với câu hỏi cuối cùng, bây giờ bạn định làm gì Ted? Tôi sẽ giành chiến thắng. Chúng tôi sẽ kết thúc quy trình với điểm cao 5 và bố hét lên, tiến lên, tất nhiên có nghĩa là huy chương vàng. Đến năm 16 tuổi, tôi được mời đến các phiên tòa cấp tỉnh. Tôi vừa trượt đội điền kinh tỉnh Nova Scotia 2% giây trước Amy Johnson, một ngôi sao điền kinh tại Halifax Senior 2. Amy lớn hơn 1 tuổi, và dễ dàng cao hơn tôi một cái đầu vào thời điểm đó. Tôi nghĩ rằng tôi đã làm cho cô ấy ngạc nhiên với kết quả của chúng tôi gần như thế nào. Tôi đã đoán trước được sự công nhận nào đó từ cô ấy và giơ tay cho điểm cao 5 ngoài vạch đích. Những gì tôi nhận được là một câu nói cộc lốc, quá tệ, khi cô ấy bước đến để tham gia cùng các thành viên khác của đội điền kinh tỉnh mới thành lập. Tôi rất đau lòng, vì tôi đã thực sự nội tâm hóa lời tự thoại tích cực. Tôi không nghĩ có thể mình sẽ thua, nhưng nhiều cô gái khác cao hơn tôi 3 hoặc 4 inch, và tôi chỉ không thể theo kịp những người chạy tốt nhất trong nhóm đó. Bố gặp tôi ở bãi đậu xe sau phiên tòa và hỏi, con có lấy nó không? Tôi lắc đầu, nén nước mắt. Đừng lo lắng Ted, anh ấy nói, hãy nhớ rằng đó không phải là kích thước của con chó. Ở tuổi 17, tôi đã có một sự phát triển vượt bậc và ở độ cao 5 feet 9 inch rưỡi, tôi cao hơn hầu hết các cô gái khác. Chiều cao tăng thêm, tức là chiều dài chân, và cơ bắp được trả cổ tức. Tôi đã giành chiến thắng trong mọi cuộc đua vào năm cuối trung học tại Annapolis Valley 2 và giành được học bổng vào Đại học Acadia, chỉ 1 giờ từ nhà, khi tôi tốt nghiệp vào cuối tháng 6. Tôi rất vui với cơ hội này vì nó giúp bố mẹ tôi không còn vướng bận gì đến việc cho phép tôi về nhà để mẹ nấu bất cứ khi nào tôi muốn. Cha mẹ tôi thậm chí sẽ đến để theo dõi cuộc họp vào cuối tuần nếu lịch trình của họ cho phép. Vào tháng 9 năm đó, tôi là sinh viên năm nhất của Đại học Acadia, trường cũ của bố mẹ tôi. Tôi tự cho phép mình một chút say mê trong khung cảnh tiệc tùng để kết bạn mới. Nhưng hơn bất cứ điều gì khác, tôi đã rèn luyện mỗi ngày. Bất chấp nỗ lực này, tôi đã có kết quả rất tốt, thường về đích trong top 5 và đôi khi mang về một huy chương đồng. Bố tôi không bao giờ mất niềm tin vào tôi, và ông ấy tiếp tục tự nói với bản thân tích cực ở mọi cơ hội,
gieo rắc vào đó những mẩu tin nhỏ về tầm quan trọng của sự chính trực trong chiến thắng và lòng tốt trong thất bại. Khi học kỳ kết thúc vào tháng 5, tôi bắt đầu một công việc mùa hè mơ ước tại trạm nghiên cứu nông nghiệp Eng-Viet, nơi có đủ thời gian để đào tạo trước hoặc sau khi làm việc. Thật không may, không phải khía cạnh nào của mùa hè tuyệt vời này lại có lợi cho chúng tôi vì bố tôi, người mới 46 tuổi, đã ký hợp đồng với COVID-19. Anh ấy qua đời trong bệnh viện ở Halifax, được bao quanh bởi các nhân viên y tế trong trang bị bảo hộ cá nhân, và chúng tôi không thể nói một lời tạm biệt thích hợp. Không cần phải nói rằng tôi đã là một mớ hỗn độn về cảm xúc trong suốt tháng 8 và tháng 9 mà không có huấn luyện viên và người hâm mộ lớn nhất của tôi bắt đầu mùa giải năm 2 một cách chậm rãi, vẫn còn chút hứng thú với bố. Tôi bắt đầu tự nói về thói quen của chúng ta trong hành lang của phòng thay đồ.